Ừ, Dạ. ăn dụ ra thấy đâu thấy không? Dạ. Hai cái nhũ rau cải này thu hoạch được rồi đấy ông ạ. Chốc nữa ông cháu mình thu hoạch để mai cho mang ra chợ đi bán luôn. Ông làm cho cháu một cái sạp ngay ngoài cửa nhà mình như này, bán trước nhà mình cũng được đấy. Làm cái sạp. Vâng. Mấy cây rau ở vườn này to lắm luôn đấy ông ạ. Chà, to lắm phải không này? Mà đang ra hoa rồi. Hết thua để làm được. Nhiều rau thế này là phải tốn nhiều dây đây. Chả lấy dây để đi gói rau để bán chợ. Chợ hai anh em cũng vào đây luôn à?
hay quá. Cách nói thì điểm hiệu quả.
Cắt vài nước đi đâu đi. Ông cô. Cắt vài nước đi đâu đi. Ông cô.